Phùng Thiệu Phong tranh giành quyền nuôi con nhưng lại nhường cho Triệu Lệ Dĩnh. Sự thật bất ngờ, từ một con nghiện công việc trở thành người mẹ hiền dịu, cuộc đời của Triệu Lệ Dĩnh còn hấp dẫn hơn cả phim truyền hình. Tại sao người phụ nữ bị ám ảnh bởi sự nghiệp này lại sẵn sàng sống chậm lại? Cuộc chiến giành quyền nuôi con hé lộ mối quan hệ cha mẹ con cái mới. Sau ly hôn, cô và Phùng Thiệu Phong đã trở thành một người bạn đời hoàn hảo trong việc nuôi dạy con cái. Có người ví ngành giải trí như một cái chợ, với những người nổi tiếng liên tục tấp nập và các tay săn ảnh tranh nhau săn tin còn nhanh hơn cả một người phụ nữ thái bắp cải. Nhưng giữa sự nhộn nhịp ấy, cuộc sống của Triệu Lệ Dĩnh được mệnh danh là người nghiện công việc lại âm thầm biến động. 6 năm trước, cô giống như một cô gái Đông Bắc với tính khí nóng nảy và đôi mắt sắc lẹm, sẵn sàng nổi nóng chỉ bằng một câu, nhìn gì thế? Nhưng giờ đây, cô đã dịu dàng hơn, mãn nguyện với thiên chức làm mẹ. Câu chuyện đằng sau điều này thậm chí còn hấp dẫn hơn cả những bộ phim truyền hình của cô. Tại sao một người phụ nữ luôn bị ám ảnh bởi sự nghiệp lại bỗng trở nên dịu dàng? Bí mật đằng sau việc giành quyền nuôi con, những thay đổi trong cuộc sống và việc trưởng thành như một bà mẹ đơn thân là gì? Hôm nay, chúng ta sẽ không đào sâu vào những lời đàm tiếu của cô hay bàn luận về những món ăn vặt ngon nhất cho trẻ em. Thay vào đó, hãy cùng khám phá sự thay đổi cuộc đời của Triệu Lệ Dĩnh và lý giải tại sao bộ phim gia đình giải trí này lại hấp dẫn đến vậy. Nếu nói về người có chí tiến thủ nhất làng giải trí, Triệu Lệ Dĩnh chắc chắn xứng đáng với vị trí này. Hồi đó, cô là cái tên quen thuộc, mỗi bộ phim cô đóng đều được người hâm mộ hò reo. Anh bảo, em làm được, nếu nhà sản xuất có làm cô vật ý, cô sẽ lập tức phản pháo, ngay cả khi cánh paparazzi phải xoay sở và suy nghĩ kỹ lưỡng trước khi viết nên một câu thoại mạch lạc. Điều này, kết hợp với tính cách thẳng thắn, đã biến cô thành một bà đầm thép thực thụ, khiến bất kỳ ai cũng phải e ngại, nhưng luôn có chỗ cho sự thay đổi, và Triệu Lệ Dĩnh cũng không ngoại lệ. Một thỏa thuận ly hôn với việc Phùng Thiệu Phong giành quyền nuôi con trai 6 tuổi đã thay đổi hoàn toàn cuộc đời cô. Vài năm trở lại đây, Triệu Lệ Dĩnh không còn mải mê đóng phim như trước nữa. Thay vào đó, cô thường xuyên được bắt gặp dạo phố cùng con, ăn mặc giản dị và bị paparazzi săn đón. Cô thậm chí còn chia sẻ cho con một không gian yên tĩnh để lớn lên quan trọng hơn bất cứ điều gì khác. Chẳng trách có người đùa rằng, người mẹ chăm chỉ thì nghỉ làm, người mẹ thì online. Sự thay đổi này diễn ra liền mạch và hiệu quả như sự chuyển mùa ở vùng Đông Bắc Trung Quốc. Chuyện này không chỉ đơn thuần là cái mác bà mẹ đơn thân. Trong ngành giải trí, vô số người nổi tiếng đã ly hôn, chia tay trong êm đẹp rồi mỗi người một ngả. Nhưng cuộc ly hôn của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã tạo nên một tầng phản ứng hóa học cuộc sống mới. Một người theo đuổi sự nghiệp, người kia ổn định cuộc sống. Tính cách của họ hoàn toàn khác biệt. Triệu Lệ Dĩnh, xuất thân từ nông thôn, đã quay 6 phim truyền hình và 3 phim điện ảnh trong những năm đầu đời, kiệt sức vì lo sợ mình sẽ bị bỏ lại phía sau nếu chậm lại. Phùng Thiệu Phong, với sự giàu có của gia đình và một sự nghiệp nhàn nhã, coi việc đóng phim như một chuyến đi siêu thị một thú vui tao nhã, một sự thay đổi nhịp độ đáng hoan nghênh. Nhưng chỉ 2 năm sau khi kết hôn, với đứa con đầu lòng, đủ loại mâu thuẫn nhỏ bắt đầu xuất hiện như nấm mọc trong mưa. Có người nói Phùng Thiệu Phong muốn Triệu Lệ Dĩnh ổn định cuộc sống với tư cách một bà mẹ nội trợ, nhưng Triệu Lệ Dĩnh từ chối, kiên quyết theo đuổi sự nghiệp. Khi quyền nuôi con trai cuối cùng được trao cho Phùng Thiệu Phong, ban đầu họ không gặp nhau khi giao con, nhưng sau đó thì sao? Khi đứa trẻ lớn lên, Triệu Lệ Dĩnh lại bắt đầu đảm nhận vai trò làm mẹ. Hai người cùng nhau đưa con đến nhà hàng, Phùng Thiệu Phong dẫn đường, Triệu Lệ Dĩnh bảo vệ con từ phía sau. Kiểu ăn ý gia đình này thật sự khiến người ta phải há hốc mồm. Ngược lại, ai mà chưa từng thấy người bình thường đối xử hời hợt với con cái sau khi ly hôn, nhưng họ lại hợp tác vì con trai, thường xuyên cùng nhau chăm sóc con khi con ốm, khi con đi học, và cả khi con trải qua những ngày tháng sinh hoạt thường nhật. Một cặp cha mẹ hợp tác như vậy quả là hiếm có trong giới giải trí. Có lẽ tất cả những điều này đều nhờ vào khả năng thích nghi và bao dung của Triệu Lệ Dĩnh, biến một người nghiện công việc thành một người mẹ hiền lành. Chuyện làm sao có thể đơn giản như vậy? Đừng nghĩ Triệu Lệ Dĩnh đã trở nên mềm yếu và cuộc sống của cô sẽ êm đềm như nước. Sự thỏa hiệp của cô thực ra không hề dễ dàng. Mấy năm gần đây, Triệu Lệ Dĩnh mải mê theo đuổi sự nghiệp, thậm chí còn bỏ bê gia đình. Kết quả là, những lời đồn đại ồn ào từ bên ngoài còn nhiều hơn cả quảng cáo trên phố. Có lần, paparazzi khăng khăng cô có mối quan hệ mờ ám với đạo diễn Triệu Đức Nhân, thậm chí còn sắp xếp chăm sóc con cái. Triệu Lệ Dĩnh vội vàng phản pháo 3 chữ, dư luận bùng nổ. Có người khen cô thẳng thắn, có người lại mắng cô vô văn hóa. Sau cơn bão, fan được của cô biến thành fan mất, khiến nhiều người từng qua đường của cô trong nháy mắt bật mí. Không ngờ, ký ức của giới truyền thông lại quý như vàng, và nhất cử nhất động của Triệu Lệ Dĩnh đều trở thành chủ đề nóng hổi. Bất kể cô có phải nhân vật chính hay không,
nhất cử nhất động của cô đều bị soi mói không ngừng. Ngay cả việc mua kem cho con cũng có thể bị chụp ảnh lén. Vì vậy, đã cầu xin giới truyền thông đừng săn đuổi con mình nữa, không phải tìm kiếm sự chú ý, mà là sự yên bình. Nhưng trong giới giải trí, đâu có cái gọi là yên bình, sóng gió nối tiếp sóng gió. Cha mẹ ly thân, con cái trở thành tâm điểm của báo chí, sự nghiệp thăng trầm, dư luận thay đổi từng ngày. Thỉnh thoảng cô xuất hiện thoáng qua trong một bộ phim, nhưng cô lại bị chỉ trích vì những câu thoại sáo rỗng trong Đường Vườn Xoài. Liệu cô có thể buông bỏ những bất bình này hay không? Chỉ có cô mới biết. Phản đối quan điểm này là một làn sóng ý kiến liên tục. Một số người khẳng định tính khí nóng nảy, bản chất ham mê sự nghiệp và không chịu thỏa hiệp vì gia đình của Triệu Lệ Dĩnh đã tự nhiên đẩy cô đến bước đường này. Những người khác lại nghi ngờ rằng nếu bà mẹ chăm chỉ này chậm lại, sự nghiệp của cô chắc chắn sẽ sụp đổ. Cư dân mạng thậm chí còn giỏi bịa đặt hơn, với vô số ý tưởng gây chóng mặt. Nhưng cuộc sống luôn có những thăng trầm, ai mà ngờ được rằng bên dưới vẻ ngoài thỏa hiệp của Triệu Lệ Dĩnh lại là một bước tiến lớn trong cuộc sống. 2 năm qua, cô và Phùng Thiệu Phong đã xa cách nhưng mối quan hệ nuôi dạy con cái của họ vẫn bền chặt như những đồng chí nuôi dạy con, thân thiết. Vào những khoảnh khắc quan trọng, chẳng hạn như ngày khai giảng hay buổi hẹn khám bác sĩ, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong chính là hình mẫu điển hình của kiểu thành đạt thầm lặng, đứng cạnh nhau, bầu không khí hòa giải còn ấm áp hơn cả một buổi lễ trao giải. Thế giới bên ngoài chỉ thấy được cuộc sống hào nhoáng của những người nổi tiếng, nhưng ít ai biết được những phức tạp đằng sau đó. Phùng Thiệu Phong từng là một tay chơi, đã lặng lẽ lột xác khoe khoang với bất kỳ ai gặp mặt rằng Tương Tường thật tham vọng, một câu cửa miệng đã trở thành cẩm nang nuôi dạy con cái. Triệu Lệ Dĩnh đã chuyển từ một người nghiện công việc sang một bà mẹ nội trợ, thậm chí còn mạnh dạn tuyên bố rằng cô không muốn làm việc vất vả nữa và hy vọng được sống một cuộc sống chậm rãi hơn. Sự chuyển đổi cuộc sống êm đềm này gợi nhớ đến những cuộc trò chuyện thân mật trước cửa nhà các bà cô vùng Đông Bắc. Gia đình nào chưa từng trải qua giai đoạn hỗn loạn để dần dần hòa giải. Hơn nữa, cặp đôi đồng nuôi dạy con đẳng cấp này không hề vướng vào những cuộc tranh giành hay cãi vã như truyền thống. Thay vào đó, họ đã tạo nên một phong cách nuôi dạy con mới sau khi ly hôn. Triệu Lệ Dĩnh, dưới sự chú ý của truyền thông, không còn tranh giành thể diện nữa. Phùng Thiệu Phong, ngược lại, đã trở thành một người cha thực thụ, trở thành người bạn đồng hành hàng ngày của các con. Mọi thứ diễn ra hài hòa, như một ván mạt trược song song. Không ai có thể ngờ rằng cuộc chiến giành quyền nuôi con này lại trở thành chất xúc tác hoàn hảo cho sự thay đổi của Triệu Lệ Dĩnh. Sự nghiệp, thiên chức làm mẹ và hạnh phúc của cô đều nằm trọn trong tầm tay. Những chiến trường sự nghiệp trước đây giờ đã lùi về phía sau, và giờ đây hạnh phúc và sức khỏe của con cái là ưu tiên hàng đầu. Đôi khi, bước ngoặt của cuộc đời thực sự nằm ở những nỗi bất bình khó chịu nhất. Triệu Lệ Dĩnh khép lại sự trưởng thành của mình bằng câu nói, không phải hy sinh mà là tự nguyện, một sự trưởng thành gây ấn tượng mạnh mẽ với khán giả hơn bất kỳ ai khác. Nhưng con đường trưởng thành này không hoàn toàn bằng phẳng. Mối quan hệ gắn bó giữa cô và Phùng Thiệu Phong trong việc nuôi dạy con cái cuối cùng xuất phát từ một sự thoải mái tạm thời trong mối quan hệ cha mẹ con cái. Khi đứa trẻ lớn lên, những vấn đề cũng xuất hiện. Ví dụ, hãy xem xét việc nhập học, phát triển sở thích và thói quen hàng ngày, tất cả đều đòi hỏi sự phối hợp giữa hai bên. Tuy nhiên, ống kính truyền thông vẫn liên tục theo dõi, bất kỳ sự cố nhỏ nào cũng lập tức trở thành chủ đề nóng, biến đứa trẻ thành một nguồn lực công cộng, không thể tránh khỏi. Những lựa chọn của Triệu Lệ Dĩnh đã đầy dẫy lo lắng, việc mang lại cho con một môi trường yên bình giờ đây càng trở nên khó khăn hơn. Sự nghiệp trì trệ cũng mang đến những trở ngại bất ngờ. Phim truyền hình đang dần cạn kiệt, còn danh mục phim ảnh của cô thì hạn chế. Cô đang tập trung chăm sóc gia đình, nhưng dư luận bên ngoài lại đặt câu hỏi liệu cô có đang thất bại trong việc chuyển giới và sắp bị thế hệ diễn viên trẻ mới vượt mặt hay không. Ngay cả người hâm mộ cũng lo lắng. Dĩnh bảo, hãy trở lại và thống trị màn ảnh nào. Giữa ngã ba đường này, cô nên tiếp tục phấn đấu cho sự nghiệp hay trở về làm một người mẹ bình thường. Cả hai bên đều chưa chắc chắn sẽ chiến thắng. Trong khi đó, những khác biệt giữa Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong ngày càng lộ rõ trong từng chi tiết. Liệu những khác biệt trong cách nuôi dạy con cái, sở thích và giá trị của họ có bùng nổ sau này không? Suy cho cùng, họ không phải vợ chồng, và ngay cả những cuộc giao tiếp tốt nhất cũng khó tránh khỏi những lúc bất đồng quan điểm. Truyền thông và cư dân mạng cũng sẵn sàng phóng đại, diễn giải bất kỳ hành động nhỏ nào thành một vòng đấu nội bộ mới. Giữa dòng chảy thời gian hối hả, Triệu Lệ Dĩnh chắc chắn đang chật vật trong vai trò mới, vừa phải cân bằng giữa việc duy trì sự ổn định gia đình, vừa phải ưu tiên con cái, đồng thời cũng không muốn từ bỏ hoàn toàn sự nghiệp. Sự sinh tồn khó khăn này cũng giống như rửa mặt không nước nóng giữa mùa đông Đông Bắc, cái lạnh buốt giá khiến người ta rùng mình, nhưng có lẽ chính vì vậy, sự lột xác của Triệu Lệ Dĩnh càng thêm ấm lòng. Từ đối mặt với ngọn lửa dữ dội đến sự thận trọng,
Đây không phải là sự đầu hàng hay thỏa hiệp mà là một dạng trí tuệ sinh tồn được tôi luyện qua những đấu tranh của thực tại. Cuộc sống không bao giờ bằng phẳng, đằng sau sự bình yên luôn ẩn chứa những rạn san hô. Điều này đúng trong ngành giải trí và cả trong cuộc sống. Thành thật mà nói, liệu sự chuyển mình nhẹ nhàng của Triệu Lệ Dĩnh có thực sự đáng giá? Dù là sự cống hiến cho sự nghiệp hay việc trở về với gia đình, việc cho phép quyền nuôi con để thúc đẩy sự phát triển cá nhân nghe có vẻ như một sự đảo ngược triết lý sâu sắc, nhưng ở một góc độ khác, người hâm mộ đã chờ đợi quá lâu chỉ để thấy một Triệu Lệ Dĩnh chậm rãi thay vì một nữ hoàng màn ảnh. Nhiều người cũng đặt câu hỏi liệu sự thay đổi này có phải là gượng ép hay không? Liệu cô ấy có chôn vùi ước mơ và khát vọng của mình vào những nhu cầu thiết yếu của cuộc sống? Nói cách khác, việc miêu tả thỏa hiệp là tự nguyện phần nào mang hơi hướng hiện thực. Tệ hơn nữa, với sự thổi bùng của truyền thông và cư dân mạng cùng với vòng xoáy căng thẳng của ngành giải trí, ai mà biết được Triệu Lệ Dĩnh có còn giữ được nét mềm mại mà cứng rắn của mình hay không? Người ta chỉ có thể giả vờ khen ngợi cô ấy. Ôi, anh bảo của tôi, cuối cùng em cũng học được cách chậm lại rồi. Nhưng chậm lại không có nghĩa là lười biếng, thực tế vẫn còn đó, và chúng ta vẫn phải chờ xem cô ấy có thể đưa ra những giải pháp mới nào. Liệu đây là sự tiến bộ chủ động hay lựa chọn bị động là một câu hỏi khó trả lời. Vậy, Triệu Lệ Dĩnh có đang tự nguyện sống chậm lại để tìm kiếm một khởi đầu mới cho hạnh phúc? Hay cô ấy bị thực tế ép buộc phải từ bỏ bản thân và trở thành một người mẹ truyền thống? Bạn có tin rằng sự nghiệp nên nhường chỗ cho gia đình, hay bạn tin rằng phụ nữ có quyền sống một cuộc sống năng động? Cuộc chiến giành quyền nuôi con của Phùng Thiệu Phong có thúc đẩy sự phát triển của Triệu Lệ Dĩnh, hay nó đã trở thành một rào cản vô hình cho sự nghiệp của cô ấy? Hãy thoải mái chia sẻ suy nghĩ của bạn trong phần bình luận. Bạn có ấn tượng với sự thay đổi của Triệu Lệ Dĩnh, hay bạn đang lo lắng cho cô ấy?